Sau đây là kết quả xổ số Cà Mau thứ 2 ngày 24 tháng 7 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 4. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 5, 8. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8382, 5129, 1640. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 3340. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 47195, 42933, 87347, 05931, 71447, 86887, 36569. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 75411, 88131. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 58773. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 87387. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 729614. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 729614.